Vâng ạ, thưa quý vị các bạn, hiện nay chúng tôi đang được đứng giữa những con người anh hùng của đất nước anh hùng. Và đấy là anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Tôi rất là vui và cũng rất là phấn khởi hôm nay gặp các đồng đội là 3 chiến dịch lịch sử Việt Nam. Phải nói là một cái dịp rất là hiếm có và thấy là rất là vui vẻ và phấn khởi. Rất là cảm ơn đồng đội. Vâng ạ, thưa ông có thể cho biết là những cái trận đánh gì đấy đâu mà ông có thể lấy là một trận đánh đặc sắc mà kỷ niệm của đời mình khi mà ông làm phi công ạ? Nếu mà nói là những trận đánh đặc sắc á, thì phải nói này, tôi anh Cán, anh Linh như thế là đi chiến trường Campuchia 3 năm, từ 77, 78, 79 đánh cái bọn Pol Pot, Ieng Seri đấy. Như thế là phải nói là cùng diệt nhiều cái tên địch và để cho cái nhân dân Campuchia khỏi diệt chủng. Đấy là bọn tôi là cùng là một trong những cái người mà đã tham gia chiến đấu và cùng giành được những thành tích. Cho nên tôi thì cũng là rất vinh dự là đạt được danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Đấy. Và lúc đấy thì ông đã lái những cái máy bay gì ạ? Tôi thì lúc đầu thì tôi lái là Mi-4 chở Bác Hồ. Sau đó thì tôi mới vào Đà Nẵng là lấy được cái HU-1A của Mỹ. Thế tôi là đi lái máy bay của Mỹ đi đánh địch, cho nên là tuyên dương anh hùng. Thế thôi. Vâng thưa quý vị các bạn đã có thể nghe cái câu chuyện của anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, ông Nguyễn Đình Khoa. Ông là một trong những người đã cướp máy bay của địch. Vâng ạ, lấy máy bay của địch là chiến lợi phẩm của Mỹ và lại lái máy bay của Mỹ để tiêu diệt bọn Pol Pot, mà bọn Pol Pot đã xâm lược Việt Nam từ năm 1979. Và đấy là những người lập nên những chiến công và toán đây là một trong những chương hiển hách. Thì hôm nay là một trong những ngày mà hết sức tuyệt vời, chúng tôi đã có cảm nhận thấy đây là một trong ngày tuyệt vời vì gặp những người anh hùng của đất nước anh hùng. Vâng ạ, ông cho biết tên ông là gì ạ? Loan Thái Linh. Vâng ạ, ông đã từng tham gia ở đơn vị nào? Tôi ở 99 trung đoàn không quân vận tải 919. Vâng anh hùng. Vâng ạ, và có thể nói là đây là một trong những trung đoàn mà vận chuyển quân đội từ Campuchia lại phía trường phía Bắc. Vâng. Thế thì tôi coi như là bây giờ như thế là tôi được đánh tàu Mỹ, đánh tàu biệt kích Mỹ. Thế thì coi như là đánh chìm, tổ tôi đánh chìm 2 tàu biệt kích Mỹ ở trên vùng biển Thanh Hóa. Hiện nay tổ bay của tôi tức là đã hy sinh cả, bây giờ còn mỗi mình tôi thôi. Quả thực tôi rất khó có thể tường thuật tiếp trong cái lần gặp những người anh hùng của đất nước anh hùng như thế này. Vâng, đây là những người mà đã từng, vâng ạ, đây là nó từng lái máy bay để tiêu diệt những tàu biệt kích của Mỹ khi xâm lược miền Bắc Việt Nam, và những người đã từng vận chuyển các chiến sĩ của chúng ta từ chiến trường Campuchia trở lại phía Bắc để chống quân Bành Chiến xâm lược năm 1979. Vâng ạ, thưa ông có thể cho biết. Tôi tên là Vũ Xuân Cán, năm nay là 85 tuổi. Thế là lúc tôi ở Hiệp Hòa Bắc Giang này, tôi là lính của pháo binh sư đoàn 351. Sau tôi trúng không quân là đi năm 60, tôi sang Nga học 3 năm. Thế về tôi với anh Khoa là cùng tổ bay, tôi bay trực thăng. Thế cũng giải phóng xe Đà Nẵng ngày hôm nay, sáng mai là hôm sau là chúng tôi với anh Khoa vào lấy máy bay là Ngô Quang Trưởng bay. Thế vào và trực bay cho chuẩn bị chiến xe dịch giải phóng Hồ Chí Minh. Tôi đã bay là 4 loại máy bay. Thế và tôi đã được phê chuẩn là bay chuyên cơ 26 năm, cầm cật lái máy bay và gần 7.000 giờ bay. Thế thì trong chiến trường ở Campuchia thì từ đầu cho đến lúc tôi về hưu là tôi 12 năm ở Việt Nam và Campuchia hoạt động. Vâng ạ, thưa quý vị và các bạn, chúng ta có thể nhìn thấy cái hình ảnh hết sức tuyệt vời. Chúng tôi đứng giữa những người anh hùng của đất nước anh hùng và các bạn đã làm lên những chiến công hết sức vẻ vang. Đấy là những người Việt Nam đã từng lấy máy bay của địch để đánh địch, và những người Việt Nam đã từng lái máy bay địch để chống lại quân Pol Pot ở phía Nam, và những người đã từng góp công góp sức để bảo vệ toàn viện là lãnh thổ của Tổ quốc Việt Nam ở biển đảo và những người bảo vệ ở trên biên giới. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dừng theo dõi, và xin cảm ơn tất cả các chiến sĩ của chúng ta. Xin cảm ơn ông. Vâng, những người anh hùng của đất nước anh hùng. Dạ, xin cảm ơn. Vâng, xin chúc tất cả các vị sức khỏe và hạnh phúc. Dạ, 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 dạ.